Chào mừng các bạn đã quay trở lại với game Play You. Mình là Bình Tĩnh. Đầu tiên, cho mình gửi lời xin lỗi vì tiến độ ra video của mình hơi chậm. Phần là vì cuộc sống bên ngoài, phần là do tính mình hơi cầu toàn. Muốn tạo những video thật tốt cho anh em xem, mong anh em thông cảm nhé. Như mọi người đã biết, mình đã có 3 hướng dẫn xây dựng lối chơi bộ binh, kỵ binh và cung thủ. Các lối chơi đó có mạnh không? Mạnh chứ, nhưng chưa là gì so với nội dung ngày hôm nay đâu. Xây dựng lối chơi mạnh nhất trong Rise of Kingdom. Video này của mình sẽ gồm 3 phần. Phần 1 giới thiệu lối chơi và giải thích tại sao đây lại là lối chơi tốt nhất. Phần 2 sẽ là cách phát triển lối chơi. Và phần 3 là cách các bạn rẽ hướng từ lối chơi bộ cung kỵ sang lối chơi này. Chúng ta bắt đầu với phần 1 nha. Như ở cuối video xây dựng lối chơi cung thủ mình đã đề cập, một số anh em đã đoán già đoán non được. Ở video này mình sẽ nói về lối chơi hỗn hợp, tức là có cả bộ cung kỵ. Thực ra nó cũng có ý đúng nhưng không hoàn toàn chính xác. Lối chơi mà mình đề cập ngày hôm nay sẽ là lối chơi kỹ năng. Cụ thể hơn là chúng ta sẽ xây dựng một dàn chỉ huy có điểm chung là có nhánh tài năng kỹ năng. Vậy tại sao những chỉ huy có nhánh tài năng kỹ năng lại có thể tạo thành một lối chơi? Hay nói cách khác, điểm mạnh của lối chơi này là gì? Theo mình, lối chơi này có các điểm mạnh sau. Một là những chỉ huy có nhánh tài năng kỹ năng hiện tại rất đông đảo và ở binh chủng nào cũng có. Ví dụ như ở kỵ binh chúng ta có hạng vũ, quan vũ, Harak ở bộ binh, Nebu, Jisung ở cung thủ. Khi xây dựng lối chơi theo kiểu này thì lối chơi của bạn sẽ thú vị hơn, không còn đơn điệu một loại binh chủng nữa. Hai là các chỉ huy có tài năng kỹ năng thường sẽ sở hữu bộ kỹ năng sát thương cao, diện rộng, hồi nộ và ra kỹ năng liên tục. Điều này sẽ rất phù hợp với điểm mạnh thứ ba. Điểm mạnh thứ ba ở đây là rất hợp meta. Theo mình, meta hiện tại gồm có 2 yếu tố. Thứ nhất, game này là game chiến tranh, xây cờ chiến thuật, mà để làm được điều đó, chúng ta cần chiếm được không gian càng nhiều, càng nhanh, càng tốt để tạo điều kiện đốt công trình của địch, qua đó mở mang vào cõi rồi đi đến chiến thắng. Mà để chiếm được không gian, thường chúng ta sẽ giao tranh bằng các Mudabon kiểu như thế này. Khi hai quả bóng này va chạm vào nhau thì yếu tố sát thương kỹ năng cao, kỹ năng diện rộng và kỹ năng hồi liên tục của nhóm chỉ huy này sẽ phát huy tối đa tác dụng. Về mặt cá nhân, những chỉ huy nhóm này sẽ giúp bạn có nhiều điểm kill hơn. Về mặt tập thể, sẽ giúp liên minh của bạn dẹp nhanh quân địch và chiếm thế thượng phong trên chiến trường. Đó là yếu tố đầu tiên của việc hợp meta. Yếu tố thứ hai ở đây, tất cả các KVK đều có phần thưởng huy hoàng trong quá khứ, tăng đến 40% mọi thiệt hại. Đối với những bạn chơi lâu thì chắc cũng nhớ, con số này trước đây là tăng tấn công, phòng thủ và máu. Mình nhớ không nhầm là mỗi loại 30%. Thời đó, Recharge hay là CM đúng kiểu pháo đài kiên cố, cứ ủi lên thôi, bên nào nhiều Recharge hơn, bên đó chiếm được nhiều không gian. Đồng thời, những cuộc chiến thì cực kỳ dài hơi, khi mà đốt cái cờ có khi phải mất nửa ngày không xong. Với tình trạng đó, nhà phát hành đã can thiệp bằng cách chuyển thành 40% thiệt hại như bây giờ. Với 40% thiệt hại, rõ ràng những chỉ huy tanker như Recharge sẽ đi đời, vì vốn dĩ ông ta cũng có bao nhiêu sát thương đâu. Nói quá lên thì không nhân 40% thì vẫn là không mà. Hay những chỉ huy đánh đơn mục tiêu như cặp Attila và Takeda cũng dần suy yếu. Còn bạn nào sâu mấy cái báo cáo Attila, Takeda lao vào giữa lòng địch rồi vẫn sống đi ra với mọi trao đổi đều lãi gấp đôi, sau đó hét vào mặt mình, thế này mà lỗ à? Thì mình xin đính chính lại luôn là cặp này đang yếu dần chứ không phải yếu. Ngoài ra, đấy là cách mà các bot nhiều lực đánh, mà họ là bot, họ làm gì chả đúng. Quay lại với cái 40% thiệt hại, có một nhóm nổi lên do hưởng lợi quá nhiều từ chỉ số đó, đó là nhóm chỉ huy có cây tài năng kỹ năng. Ví dụ như Jisung, vốn dĩ kỹ năng chuyên môn của ông ta đã có sát thương lớn, lại còn diện rộng, thì vào KVK ông ta sẽ tăng thêm 40% sát thương cho kỹ năng đó. Ngoài ra, ở mỗi chinh phạt chúng ta lại có thêm công nghệ pha lê tăng đến 42% tấn công, mà tăng tấn công cũng chính là tăng sát thương kỹ năng. Vậy với những yếu tố đó, một lần Jisung bắn tên là bạn hiểu kẻ thù đau đớn thế nào rồi đúng không? Và tương tự với các chỉ huy có nhánh tài năng kỹ năng khác như Nebu, hạng vũ, quan vũ cũng được hưởng lợi như vậy. Tóm lại, điểm mạnh của lối chơi này là bể tướng rộng giúp lối chơi bớt đơn điệu, chất tướng hợp meta. Dĩ nhiên, lối chơi này cũng có những điểm yếu, đó là bạn cần tính toán phân bố tài nguyên hợp lý. Ví dụ như farm gì nhiều hơn, nâng cấp công nghệ thường hay công nghệ pha lê vào nhánh nào tối ưu hơn, luyện vật liệu gì nhiều hơn để rèn trang bị, do bạn có cả 3 loại quân mà. Rồi, chúng ta đến với phần 2. Để phát triển lối chơi này, chúng ta cần gì? Đầu tiên, bạn cần một nền văn minh. Chơi theo nhánh kỹ năng thì các bạn sẽ chọn nền văn minh nào? Theo mình thì vẫn là Ottoman thôi. Tại sao? Thì mình đã giải thích ở video xây dựng lối chơi cung thủ rồi nhá. Để tránh mất thời gian, các bạn có thể click vào góc phải trên cùng. Ngoài ra,
nền văn minh này sẽ cho bạn 5% sức khỏe cung thủ, mà bạn sẽ không đủ 5 đạo cung theo nhánh kỹ năng đâu. Vì vậy, mình đề xuất phương án 3 trên 5 đạo quân của bạn sẽ là cung thủ để tận dụng tốt nền văn minh này. Cái thứ hai mà bạn cần hướng tới đó là một chủ đề thành phố. Dĩ nhiên ý mình là chủ đề thành phố huyền thoại. Cái nào mà có tăng sát thương kỹ năng thì cái đấy tốt cho lối chơi này. Chúng ta chỉ có 3 chủ đề này thôi. Hai cái đầu này thì bạn chỉ có thể sở hữu qua sự kiện thiên đỉnh sức mạnh. Cái pháo đài ban dợ này thì bạn có thể lấy nó từ top danh dự cá nhân KVK1 hoặc mua ở shop trừng phạt với giá 650.000 xu quý. Bạn có điều kiện hãy lấy từ nhóm 1. Còn bạn là một chú ong chăm chỉ hay nói tuyệt ra là bạn nghèo giống mình thì phấn đấu lấy nhà KVK1 nhá. Điểm chung của 3 cái chủ đề này là đều giảm chỉ số của bộ binh. Vì vậy, đội hình 5 cặp chỉ huy mình đề xuất để tận dụng tốt nền văn minh và chủ đề thành phố sẽ là 3 cung 2 kỵ hoặc 3 cung 1 kỵ 1 bộ. Mình sẽ đi theo lối 2 nhé. Vì thiếu bộ thì nó cứ kiểu bạn có bún đậu rồi sụn chả cốm mà lại không có mắm tôm vậy. Dĩ nhiên mình biết nhiều bạn không thích ăn mắm tôm, đứa bạn mình còn chấm tương ớt mà. Tuy nhiên, theo mình, có bộ binh sẽ giúp đội hình của bạn phần nào cứng cáp và rất dễ phát triển lối chơi lúc đầu game. Cái thứ ba là trang bị. Vì chúng ta có cả 3 loại binh chủng ở lối chơi này nên mình sẽ đưa ra gợi ý phát triển trang bị như sau. Với bộ binh, chúng ta sẽ bắt đầu từ set lộng gió và quả khiên quốc dân này. Sau đó thay dần set lộng gió bằng các món tím tốt hơn, thay váy, giày và tay trước. Chúng ta vẫn giữ được mốc kết hợp 2 của set lộng gió. Rồi thay đến mũ và áo. Thế này cũng đấm nhau tơi rồi đấy. Với bạn nào có thêm chút điều kiện, đóng thêm quả mũ, áo, giày, vàng. Còn điều kiện nữa thì mình xin phép không đưa ra lời khuyên. Vì bạn giàu, bạn luôn đúng. Với kỵ binh và cung thủ, các bạn có thể tham khảo ở 2 video trước của mình nhé. Về cơ bản, nó sẽ là như thế này. Các bạn có thể có những biến thể khác, tuy nhiên hãy chú ý phát triển trang bị theo hướng tăng các chỉ số giúp quân của bạn trâu bò trụ lâu trong giao tranh để gây sát thương. Cụ thể hơn, ở đây là tăng máu và phòng thủ. Rõ ràng 5 cái quân của bạn nhiều sát thương đấy, nhưng sẽ không làm được gì nếu quân của bạn chết sớm. Với trang sức, mỗi đạo quân của bạn nên có một cái mục kế cổ xưa. 3% quân cộng thêm là thiệt hại của bạn gây ra cũng tăng 3% đấy. Với bộ binh, hãy đóng thêm một quả sẹo gió, tránh trường hợp hành quân xa lù đù không theo kịp 4 đạo kia để bị bắt lẻ. Với 3 đạo cung và 1 đạo kỵ còn lại, hãy sắm cho họ phán xử im lặng để sầu oan địch hoặc bùa hộ mệnh để giảm thiệt hại phản công. Nếu bạn muốn update trang sức lên màu vàng, hãy cân nhắc đến chiếc sừng thịnh nộ này để ra kỹ năng nhanh hơn hoặc dây chuyền để ra kỹ năng đau hơn. Bạn có nền văn minh phù hợp, một chủ đề thành phố và một bộ trang bị chuẩn chỉnh. Giờ đến với cách phát triển chỉ huy qua các giai đoạn, vẫn là quả tham lam control này. Ở đây mình sẽ tính thời gian thực của một vương quốc, coi như bạn chơi mới cùng vương quốc đó đi. Có nhiều cách để bạn phát triển, mình sẽ chọn cách phát triển từ bộ binh để có thể tận dụng tốt những chỉ huy mạnh mẽ và phù hợp với đại đa số các bạn chơi free hoặc nạp ít. Ở thời gian đầu, bạn nên chọn nền văn minh Trung Quốc để phát triển. Đồng thời, bạn sẽ nhanh chóng mở khóa chuyên môn cho Tôn Tử, một chỉ huy sử thi mạnh nhất trò chơi. Hãy để Tôn Tử ở level 30 hoặc level 10 càng tốt, với tối đa các kỹ năng. Tiếp theo, tối đa kỹ năng và cấp độ cho Ironside để làm chỉ huy chính. Tôn Tử sẽ đi theo làm chỉ huy phụ. Theo mình, trong và trước KVK1 thậm chí đến KVK2 thì bộ đôi bộ binh này vẫn cực kỳ hiệu quả để các bạn nạp ít hoặc chơi free sử dụng. Quay lại quả timeline, khi vương quốc của bạn đạt 24, 80, 136, 192 ngày tuổi, xuất hiện vòng quay tượng vàng. Sử dụng 3 lần quay miễn phí, 2 lần quay với 400 gem và 1 lần đánh xoáy 5 để đán mốc 10 lượt quay. Qua đó, lấy 5 tượng free. Đây là cách đầu tư tốt nhất cho người chơi hệ ít nạp. Còn những bạn hệ nhiều nạp thì cứ quay từ 1 đến giới hạn, tùy theo sức của bạn thôi. Khi vương quốc của bạn đạt 38 ngày tuổi, vòng quay recharge xuất hiện. Hãy lấy ông ta và nâng cấp lên 5511 để đánh đấm ở KVK1. Sau này bạn vẫn có thể dùng ông ta để kéo ma dợ được. Đừng nâng cấp ông ta thêm, vì ông ta không có tác dụng gì trong đội hình sau này đâu nhá. Rồi tiết kiệm đá quý cho VIP 10, VIP 12 và tiết kiệm tượng vàng cho Jisungi. Đồng thời, trong quãng thời gian đầu này, các bạn cần tập trung nâng cấp công nghệ theo nhánh bộ binh để có thể tận dụng tốt các chỉ huy mạnh mẽ như Tôn Tử, Ironside và Richard nhé. Vương quốc đạt 85 ngày tuổi, KVK1 bắt đầu. Cố gắng hoàn thành chinh phạt càng nhiều càng tốt để sớm tối đa the nhé. Ngoài ra, như mình nói ở trên, chủ đề thành phố KVK1 là một trong những thứ giúp lối chơi của chúng ta thêm phần mạnh mẽ. Tuy nhiên, để đạt được nó, bạn cần rất nhiều yếu tố như vương quốc của bạn phải thắng KVK, bạn nhiều điểm hành động, bạn nhiều thời gian để kéo man dợ. Nên nếu bạn không chắc chắn thì thôi, cứ từ từ, rồi sau 2 đến 3 cái KVK4 là bạn sẽ có thôi. Bạn còn nó sớm, có khi còn hơi bóp. Do đầu game bạn chơi bộ binh mà, có phải chơi theo lối kỹ năng đâu nhở. Vương quốc của bạn đạt 94 ngày tuổi, vòng quay Jisungi xuất hiện. Như trên mình nói, bạn cần ông ta để kéo man dợ và ông ta là một chỉ huy không thể thiếu trong lối chơi này. Hãy đầu tư càng nhiều đá quý vào vòng quay càng tốt, tối đa ông ta càng sớm càng tốt. Sau khi tối đa, tiếp tục tiết kiệm tượng vàng cho Alex. Bây giờ,
Bạn đã có hai cặp đánh KVK1 ngon lành rồi đấy. Một là Ironside cộng Tôn Tử, hai là Richard 5511 cộng Jisung tối đa. Với việc tập trung vào công nghệ nhánh bộ binh và bộ kỹ năng diện rộng từ hai cặp này, mình tin bạn sẽ kiếm được khá kill đấy. Vương quốc đạt 150 ngày tuổi. Vòng quay khăn béo xuất hiện. Như đã phân tích ở video kỵ binh, mặc dù có nhánh tài năng kỹ năng, nhưng bộ kỹ năng của Khan lại rất phế phẩm. Hãy bỏ qua. Vương quốc đạt 206 ngày tuổi. Vòng quay Alex xuất hiện. Đây là một chỉ huy cực kỳ xuất sắc ở KVK2, KVK3 và cũng rất hiệu quả với lối chơi kỹ năng này. Mặc dù không hề có nhánh tài năng kỹ năng, thì đến đoạn ghép cặp mình sẽ nói cụ thể. Ở thời gian này, hãy dành một lượng đá quý cho ông ta, nhưng do bạn đã dồn hết tượng vào Jisung nên tầm này, dù bạn có làm kinh tế tốt đến đâu, bạn cũng chỉ có thể nâng Alex lên 5511 hoặc cùng lắm là 5551. Nhưng mà như vậy là cũng đủ dùng ở KVK2 rồi. Ở KVK2 này, bạn vẫn có thể kéo man dợ bằng Richard cộng Jisung. Về khoản đánh đấm, bạn có thể dùng 3 cặp chỉ huy sau: Ironside cộng Tô Tử, Richard cộng Aya và Alex cộng Jisung tối đa. Vương quốc đạt 260 ngày tuổi. Vòng quay Edward xuất hiện. Ông ta rất mạnh ở KVK2 và KVK3, nhưng đến KVK4 thì lại hụt hơi do bộ kỹ năng có khá vấn đề. Cái này mình đã nói ở video xây dựng lối chơi cung thủ. Đồng thời, định hướng xây dựng lối chơi của mình là KVK4 trở đi chứ không phải là KVK2 player. Do đó, mình bỏ qua. Tôi nhanh đến KVK3. KVK này đặc biệt ở chỗ chỉ ăn farm và đánh bệ thờ di tích cổ cho đến khi kinh zone mở. Mà để đánh di tích cổ và bệ thờ, bạn cần hai cặp thần mạnh để thay phiên nhau đấm đá. Một là Alex cộng Jisung, hai là CM cộng Tôn Tử nếu CM của bạn đạt 5511 trở lên. Không thì bạn vẫn có thể dùng Ironside cộng Tôn Tử. Cân nhắc việc dùng Richard cộng Tôn Tử do bạn phải chữa thương nhiều đấy. Kinh lên mở thì bạn có thể dùng 3 cặp sau: Alex cộng Jisung, CM cộng AE và Ironside cộng Tôn Tử. Kết thúc KVK3. Bây giờ bạn sẽ đứng trước hàng tấn lựa chọn mà ai cũng mạnh mẽ và xuất sắc. Tuy nhiên, với việc bạn đã có tối đa Alex và Jisung cùng Richard 5511 thì mình tin rằng ngân sách của bạn cũng không còn nhiều đâu. Việc của bạn là cần set up hai đạo đánh bệ thờ KVK4 đã, mà không thể để Alex và Jisung là một cặp mãi được. Chúng ta cần thêm một cung để đi cùng Jisung và một bộ để đi cùng Alex. Với cung thủ, bạn hãy cố gắng đua thống đốc hùng mạnh để lấy đôi 3 tượng Nebu. Sau vài lần đua là có thể mở khóa ông ta. Ông ta rất mạnh ở lối chơi này đấy. Sau khi có Nebu, hãy nâng ông ta lên level 60 cùng kỹ năng 5511 để làm chỉ huy chính, để Jisung làm chỉ huy phụ cho ông ta. Cặp này có lẽ là nhiều sát thương nhất trò chơi. Từ hai kỹ năng diện rộng, bộ kỹ năng tăng nhiều sát thương cũng như hồi nộ, dùng chiêu liên tục. Cặp này mà các bạn kiếm kill thì phê chữ E cả dài. Còn về bộ binh, có hai lựa chọn cho bạn để đi cùng Alex, một là Quan Vũ, hai là Harak. Cả hai đều có cây tài năng kỹ năng. Theo mình, Quan Vũ sẽ tốt hơn ở lối chơi này, do kỹ năng chủ động của ông ta luôn là sát thương diện rộng, gây câm lặng 3 giây cho kẻ địch và hệ số sát thương cũng cao hơn Harak. Khi có vòng quay bộ binh, hãy quay lấy ông ta, nâng cấp ông ta lên level 60 và bạn có thể dùng vật phẩm cài lại kỹ năng để kỹ năng của ông ta là 51XX, đẹp nhất là 5155. Thì thậm chí bạn không cần tối đa Quan Vũ nữa, do chuyên môn của ông ta rất khó để kích hoạt. Đặt Alex làm chỉ huy phụ cho ông ta. Khi có Alex phụ, đội quân này của bạn sẽ miễn dịch với tất cả các hiệu ứng giảm sát thương. Trâu bò hơn nhờ lốc kia to khiên nhỏ của Alex, đêm tay to nhờ cộng đến 100% tấn công từ bộ kỹ năng của hai chỉ huy. Sát thương kỹ năng cực kỳ xuất sắc từ kỹ năng chủ động và kỹ năng thứ tư của Quan Vũ. Và đây, bạn đã có hai cặp mà theo mình nghĩ là rất ổn cho việc đánh đấm ở bệ thờ KVK4 rồi đấy. Mà bạn chú ý nha, hai cặp này, đặc biệt là Nebu cộng Jisung rất hay bị nhắm đến, nên hãy tham khảo mẹo chơi với chấm màu của mình để có thể điều khiển quân tốt hơn. Bây giờ, phát triển các chỉ huy của bạn như sau. Tối đa Nebu cái đã. Chuyên môn của Nebu tương tác rất tốt với kỹ năng thứ tư của Jisung và của chính Nebu. Nó mạnh hơn những gì bạn thấy đấy. Quan Vũ mà bạn đã làm cho thành 5155 thì có thể dùng ngon lành rồi. Cặp thứ ba mà bạn nên hướng tới đó là Hạng Vũ cộng William. Cặp này thì hàng tỷ sát thương từ bộ kỹ năng. Lượng sát thương gây ra chắc cũng 19-10 so với cặp Nebu. Vô cùng cơ động, sầu qua mai thì nghỉ chạy. Đặc biệt là kỹ năng thứ tư của William, tăng đến 20% phòng thủ và hồi 150 độ cho các đội quân còn lại của bạn và đồng minh xung quanh. Chơi theo lối này thì còn gì tuyệt vời hơn hồi nộ không, rồi lại còn tăng phòng thủ nữa. Đúng cái lối chơi này còn thiếu, không nói nhiều. Bạn chơi theo lối kỹ năng, bạn cần Hạng Vũ và William. Ba cặp trên ngoài điểm chung là nhiều sát thương ra thì còn điểm gì nhỉ? Đúng rồi, trúng giấy. Vậy chúng ta cần một cặp cứng cáp hơn, và cặp mình nghĩ tới đầu tiên đó là Artemisia và Aminator hoặc Tomiris. Trong đó Artemisia sẽ làm chỉ huy chính
Với nhánh tài năng phòng thủ cùng bộ kỹ năng nhiều chỉ số phòng ngự, cặp này sẽ là tanh cơ chính của đội hình. Sức mạnh của Amiator thì cần thời gian để chứng minh. Tuy nhiên, với cặp Artemisia và Tomiris thì không còn gì bàn cãi. Nó kiểu rất là toàn diện. Khi mà hai bộ kỹ năng này vừa khít với nhau, bạn vừa trâu bò, vừa có sát thương diện rộng, sát thương đơn mục tiêu cũng khủng khiếp. Thôi, tôi chọn hai em. Và cặp chỉ huy cuối cùng, theo mình sẽ là Cyrus và Ramses. Với 10 kỹ năng phục vụ Open Field, công mạnh, thủ châu, đêm trắng đêm đỏ lều to, có giảm hồi máu, có hồi nộ, cực kỳ cơ động. Cặp này hơi yếu về sát thương diện rộng so với các cặp khác, nhưng sát thương đơn mục tiêu thì cực kỳ khủng khiếp. Nếu bạn muốn chia sẻ sát thương diện rộng đều ra thì bạn có thể cho Jisongi phụ Ramses, Nebu phụ Cyrus. Nếu không, các bạn cứ để yên như này để có một cặp dứt điểm nhanh đối thủ. Tôi đã nốt Quan Vũ cho đẹp đội hình nhé. Và đây chính là đội hình mà theo mình nghĩ phù hợp nhất với lối chơi này. Trong đó, cặp nào cũng nhiều sát thương diện rộng, hỗ trợ nhau tốt với việc băm nộ và phòng thủ từ kỹ năng thứ tư của William. Làm 3 kẻ địch trong phạm vi hình tròn nhận thêm 30% sát thương từ kỹ năng chuyên môn của Alex. Điều này làm cho những sát thương diện rộng của các cặp chỉ huy khác thêm phần đau đớn, và đó cũng là lý do tại sao mình cho Alex vào đội hình này. Mặc dù mình biết Quan Vũ cộng Leonidas sẽ tốt hơn so với Quan Vũ cộng Alex. Kết hợp với nền văn minh Ottoman, chủ đề thành phố và các trang bị tốt, mình tin rằng bạn có thể trở thành kẻ đồ tể, ông vua chiến trường, chúa tể Open Field, ông hoặc là bà hoàng giết chóc. Mình cũng phải nhấn mạnh lại một lần nữa là đội hình này hơi giấy. Do đó, bạn cần tối ưu các chỉ số phòng ngự từ trang bị, các điểm tài năng, thậm chí là nhặt đá phòng ngự khi đấm nhau nhé. Đồng thời, với dàn chỉ huy này, bạn sẽ có một cặp thủ nhà tương đối ổn, nhưng đừng hứng mặt ra cho cặp Attila và Takeda vỗ nhé. Đó là Artemisia cộng Jisongi. Cặp rally công trình cứng cựa, đó là Ramses cộng Nebu. Nhưng mà chưa hết đâu. Bây giờ, bạn muốn chuyển từ lối chơi bộ, cung, kỵ sang lối chơi này, bạn cần gì? Chúng ta đến với phần cuối, cách dễ hướng lối chơi. Với những bạn đang chơi bộ binh, theo như video trước mình gợi ý thì đang có 5 cặp này. Hãy giữ lại 2 cặp, đó là Quan Vũ cộng Leonidas và Alex cộng Harad. Giữ lại cả Jisongi. Đầu tiên, sắm Nebu để ghép với Jisongi đang lẻ bóng. Sắm thêm Hạng Vũ cộng William để bắp thủ băm độ. Và cặp cuối cùng là Artemisia cộng Tomiris để đội hình của bạn thêm phần cứng cáp. Với những bạn chơi kỵ binh, đây là đội hình video trước mình gợi ý. Hãy giữ lại cặp Saladin cộng William. Cặp này sẽ đóng vai trò semi-tank và đi bắp cho đồng đội, mà đêm cặp này cũng to nữa. Giữ lại Hạng Vũ và Charavotta Maiza và cả cặp Nebu cộng Jisongi nữa. Cặp Attila và Takeda thì các bạn cất đi, đợi lúc zero địch thì lôi ra dùng. Bây giờ bạn có thể đóng thẳng 2 cặp cung nữa, chơi theo kiểu 2 kỵ 3 cung, hoặc nếu bạn muốn đội hình của mình đủ 3 loại quân, muốn địch dính nhiều hiệu ứng bất lợi như cầm mồm hay nhận thêm 30% sát thương thì thay một cặp cung ra và cho Quan Vũ cộng Alex vào. Với những bạn chơi cung, đây là đội hình video trước mình đã gợi ý phát triển. Hãy giữ lại cặp Nebu cộng Jisongi, Cyrus cộng Ramses và Artemisia cộng Tomiris. Bạn cần có cặp Hạng Vũ cộng William trước để bóc nộ, bóc thủ. Sau đó thêm cặp Quan Vũ cộng Alex. Và đó là toàn bộ lối chơi mà theo mình nghĩ là mạnh nhất hiện tại, cũng như cách bạn dễ hướng từ các lối chơi khác. Lưu ý, đây chỉ là một gợi ý phát triển lối chơi cũng như là gợi ý các cặp chỉ huy để bạn tham khảo. Bạn có thể tùy biến theo ý thích của mình. Video này đến đây thôi. Vậy, cảm nghĩ của bạn về lối chơi này như thế nào? Cũng như bạn muốn chúng mình làm về nội dung gì tiếp theo? Hãy để lại góp ý dưới phần comment nhé. Đừng quên bỏ lại một like và đăng ký kênh để tạo thêm động lực cho chúng mình. Mình là Bình Tĩnh. Chào!